Xin chào các bạn nha. Thì cái video kế tiếp này mình sẽ bàn về cái vấn đề độ chế cho cái tủ lạnh Amicul nha. Bạn nào chưa xem cái tập 1 thì mình để cái link tập 1 ở cái phần mô tả. Thì mình tóm tắt là cái tủ lạnh Amicul này nó là model 2 ngăn lạnh. Thì hiện tại là nó đang bị hư cái bo điều khiển, cái phần mạch biến tần và cái máy nén thì đang hoạt động rất là tốt. Thì nhiệm vụ mình là một là thay cái bo điều khiển cát, thì giá thành nó cao quá. Thì bây giờ mình sẽ độ chế lại. Đây là cái sơ đồ nguyên lý về dây điện của cái máy nén ha. Thì để cái máy nén hoạt động thì hôm bữa mình có test đó, bằng cách là mình đấu tắt cái cực C với cực B và cực C với cực T. Thì đấu tắt cực C cực B là để máy nén nó chạy một tốc độ, còn đấu tắt cực C với cực T là giống như là mình bỏ qua cái phần mà cảm biến nhiệt độ lạnh vậy đó. Thì cái phần cực C cực B, thay vì mình đấu tắt thì mình sẽ đấu qua một cái con điện trở khoảng 1 kg ha, để nó bảo vệ cho cái phần mạch của mình. Rồi bây giờ về cái phần cảm biến nhiệt độ kết nối giữa C và T, thì cái bài toán mình giải quyết á, thì cách thứ nhất các bạn có thể mua một cái thermostat của tủ lạnh nè, mà nó có cái giải nhiệt độ điều chỉnh đâu đó từ âm 10 độ cho tới 30 độ gì đó. Thì cái hình dáng nó như thế này, nó sẽ có một cái đầu dò cảm biến nhiệt độ và hai cái cực này ha. Thì hai cái cực này nó sẽ tương ứng với lại một cái cực vô C và một cái cực vô T. Thì khi mà đủ cái đầu dò nè, nó cảm biến cái ngăn lạnh của mình ha, đủ nhiệt độ lạnh thì nó sẽ hở mạch ra, nó ngắt, nó không cho chạy cái máy nén nữa. Và khi mà nhiệt độ mình mà nó tăng lên, nó nóng lên từ từ đó, thì nó sẽ nhập vô lại và nó sẽ chạy lại cái máy nén. Thì đây là cách thứ nhất. Nhưng mà cái cách này nó có một cái khuyết điểm đó là cái đầu dò này nè, mình phải tiến hành mình khoan cắt gì đó, khoan đục, mình tìm cái chỗ đó để mình nhét cái đầu dò này vô cái phần ngăn lạnh, thì có thể nó sẽ làm mất zin của cái tủ nha. Thì cách này nó không được hay lắm. Cái cách kế tiếp á, là mình sẽ dùng cái bộ cảm biến nhiệt độ đóng ngắt bằng điện tử này, và mình sẽ độ chế lại chút để cái mạch này thay vì nó nhận cái đầu dò zin theo nó, thì bây giờ nó sẽ nhận cái đầu dò của trong cái tủ lạnh nè. Lúc đó mình sẽ giải quyết được bài toán là mình không cần phải đục khoét cái tủ lạnh nó mất zin. Thì mình có một cái video bàn kỹ và độ chế cho cái mạch này rồi. Mình cũng để cái video ở trong cái phần mô tả để mấy bạn có thể tìm và xem lại ha. Rồi nếu mình dùng cái mạch điện tử này thì nó giải quyết được cái bài toán là cái đầu dò nhiệt độ. Nhưng mà đối với cái cách sử dụng cách 1 này và cái cách dùng cái mạch điện tử này, hai cách này thì nó chỉ áp dụng được cho cái tủ lạnh nó chạy một ngăn lạnh thôi. Còn với cái tủ lạnh này nó chạy hai ngăn lạnh, nó điều chỉnh qua một cái van tiết lưu. Thì nếu mình dùng cách này cũng được, nhưng mà lúc đó mình phải bỏ cái vách ngăn, chia hai cái ngăn lạnh ra, thì coi như mình chỉ dùng chung, gom lại chung. Nhưng mà lúc đó khi máy nén nó chạy á, nó chỉ lạnh có một bên thôi. Thì dù mình tháo vách ngăn ra rồi, nhưng mà nếu mình chất đồ nhiều quá thì cái hơi lạnh ở bên đây nó cũng không thể nào nó tràn qua được bên kia. Thì có thể đồ ăn ở cái khúc mà bên không có cái dàn lạnh chạy được á, nó sẽ bị hư. Thì cái cách này chỉ áp dụng được cho cái tủ lạnh mà có một ngăn lạnh. Đối với cái tủ mà T50 này á, nó có hai cái ngăn lạnh á, thì mình có một cái ý tưởng như thế này nè, là mình sẽ dùng cái mạch điện tử này kết hợp với lại mình lập trình trên vi xử lý ha, mình lập trình trên cái mạch Arduino. Thì cái phần mà mạch Arduino á, nó sẽ quản lý cái phần mà cái van tiết lưu, nó sẽ luân phiên nó đóng ngắt giữa hai bên cái ngăn lạnh thông qua cái van tiết lưu, để hai cái ngăn lạnh lúc nào nó cũng có hơi lạnh hết ha. Ví dụ như là mình sẽ cài đặt đó là cứ 10 phút
thì nó chạy cái ngăn bên trái, rồi 10 phút sau nó lại chạy cái ngăn bên phải, thì cứ 10 phút nó luân phiên chạy qua chạy lại thì nó sẽ tạo được cái độ lạnh ở hai ngăn. Đó là cái nhiệm vụ của cái mạch Arduino. Và cái nhiệm vụ thứ hai của cái mạch Arduino á là nó sẽ quản lý cái nhiệt độ ở cái ngăn làm mát thông qua cái con cảm biến nhiệt độ của ngăn làm mát di theo tủ ha. Thì khi mà nó thấy cái nhiệt độ đó nó đạt ở ngưỡng khoảng 5 độ C, thường ngăn làm mát thì nó bình thường cài đặt ở 5 độ C thôi để nó bảo quản rau củ, thì 5 độ C là hợp lý ha. Thì nó theo dõi khi mà nó đạt được cái ngưỡng mà 5 độ C thì nó sẽ ngắt cái van tiết lưu không cấp điện qua cho cái ngăn làm mát nữa, mà nó sẽ chuyển qua, nó chỉ chạy cái ngăn làm lạnh thôi, ngăn làm đông thôi. Đó. Rồi còn cái mạch điều khiển mà nhiệt độ điện tử này nó sẽ theo dõi cái nhiệt độ lạnh ở cái ngăn đông ha. Và nhiệm vụ đó là theo dõi và ngắt chạy cái máy nén. Đó. Con này là nhiệm vụ là như thế. Còn cái mạch Arduino là nhiệm vụ kia. Thì để hiện thực hóa được cái ý tưởng đó thì trước tiên mình sẽ mô phỏng và chạy lập trình, xong mình chạy giả lập ở trên máy tính trước, xem coi nó có đúng theo được cái yêu cầu của mình không. Thì ở đây mình show cho mấy bạn coi. Đây là cái mạch Arduino Uno. Cái mạch này thì nó hơi lớn ha. Khi mà mình thực tế thì mình sử dụng cái mạch nano nó sẽ nhỏ hơn, nhưng do cái trình giả lập này nó không hỗ trợ cái mạch nano thì mình sẽ dùng tạm mạch Uno. Nhưng mà về cái ngôn ngữ lập trình thì nó là như nhau. Rồi để mình giải thích sơ cái hình này. Thì mấy bạn cứ tưởng tượng là cái con đèn led này nè, là cái van tiết lưu nó sẽ kích chạy cho cái ngăn đông nè. Cái con đèn led này là cái van tiết lưu nó sẽ kích chạy cho cái ngăn làm mát. Ngăn này ngăn đông nha, ngăn này ngăn làm mát. Còn cái đèn led này á là tượng trưng cho cái máy nén ha. Nó mà sáng lên thì là cái máy nén nó đang chạy, nó mà tắt là cái máy nén nó đang ngưng ha. Đây là cái relay để cấp điện đóng ngắt cho cái tải máy nén này. Đây là cái con transistor. Thì để kích được cái relay này thì phải qua một cái con transistor này mới nó mới đủ công suất nó kích được ha. Rồi ở đây mình sẽ có hai cái con cảm biến nhiệt độ của cái tủ mát và tủ đông. Con này nó sẽ là ở tủ mát, con này là ở tủ đông ha. Rồi ví dụ khi mình thay đổi cái giá trị con này nè, là giống như là cái cảm biến nhiệt độ nó thay đổi gì đó. Đó. Khi mà nhiệt độ nó càng lạnh thì cái giá trị này nó sẽ càng tăng lên ha. Rồi đây là sơ bộ về cái hình dạng để mình tưởng tượng ra ha. Rồi bây giờ mình có viết code như thế này. Đây. Đó, cái đoạn code mình nó sẽ là gì? Thứ nhất là nó sẽ luân phiên nó chuyển đổi giữa hai cái ngăn mát và ngăn lạnh nha. Thì do mình chạy mô phỏng thì mình cài đặt là cứ 4 giây nó sẽ chuyển một lần. Cái đèn nó sẽ sáng lên 1 giây rồi nó tắt ha. Cứ 4 giây nó chuyển một lần. Đó là coi như là cái phần kích chuyển đổi cái van tiết lưu giữa ngăn mát và ngăn đông. Rồi cái phần thứ hai là cái câu lệnh này ha. Cái câu lệnh này có ý nghĩa là khi mà nhiệt độ ngăn làm mát đủ độ lạnh á, ví dụ là 5 độ C á, thì nó sẽ chuyển qua, nó không chạy cái ngăn làm mát nữa. Lúc này nó chỉ chạy cái ngăn làm đông. Thì đây là cái phần lập trình cho cái đó. Đây khúc này thì do chạy mô phỏng thì mình cũng chỉnh là 1 giây ha. Cứ 1 giây nó sẽ lấy cái mẫu một lần, lấy cái mẫu của con cảm biến một lần, và nó sẽ chuyển cái mẫu nó qua dạng điện áp ha, là milivolt đó. Rồi nó sẽ so sánh với lại cái nhiệt độ mình đặt ban đầu qua giá trị này ha. Đó. Nếu mà nó thỏa thì nó sẽ chuyển qua nó chạy cái ngăn đông. Cái van tiết lưu nó sẽ chuyển qua nó cấp điện cho cái ngăn đông thôi, nó không cấp điện cho cái ngăn mát nữa. Rồi cái câu lệnh cuối cùng là câu lệnh này, câu lệnh để ngắt chạy cái máy nén này. Đó. Thì đây thì cũng mô phỏng mình ra, mình cũng cài đặt 1 giây nó sẽ lấy mẫu một lần ha. Rồi nếu mà cái nhiệt độ nó mà so với cái nhiệt độ mình cài đặt mà nó thấp hơn thì nó sẽ ngắt cái máy nén nha. Và nó sẽ chạy lại khi mà cái nhiệt độ nó sẽ cao hơn cái ngưỡng mình cài đặt chênh lệch á. Ví dụ như mình cho nó ngắt máy nén ở âm 5 độ C và sẽ chạy lại ở 0 độ C, thay vì là mình chạy lại liền thì mình sẽ cho nó cái khoảng chênh lệch nhiệt độ là 5 độ C nó mới chạy lại ha. Thì đây là những câu lệnh đó. Rồi như mình có nói ban đầu á, là cái mạch Arduino này
nó chỉ quản lý cái phần nhiệt độ ở ngang làm mát thôi. Thì ở đây mình kèm luôn cái phần nhiệt độ ở ngăn đông và cái máy nén để mấy bạn tham khảo ha. Chứ thực tế thì khi mình làm thì mình sẽ bỏ bớt cái phần câu lệnh của cái phần mà theo dõi cái nhiệt độ của ngăn đông và phần ngắt lốc ha, ngắt cái tải. Rồi bây giờ mình sẽ chạy thử. Rồi ok, bây giờ mình sẽ chạy thử ha. Các bạn theo dõi cái giá trị ở đây. Cái giá trị ở đây là cái giá trị của cái điện áp tại cái vị trí của cái báo nhiệt độ phần ngăn đông chảy về. Ban đầu mình sẽ cho các bạn thấy là nó sẽ đóng chạy máy nén như thế nào ha. Rồi bây giờ mình chạy giả lập. Ok. Rồi. Hiện tại là cái điện áp ở cái sensor của tủ đông nó đưa về là 2497 mV. Thì đó tương ứng là gần 2.5V đó. Đó. Đây, bạn thấy cái đèn LED này đang sáng lên, chứng tỏ là cái máy nén nó đang hoạt động ha. Rồi, bạn nhìn hai cái đèn này. Đó, thì cứ 4 giây thì nó sẽ chuyển qua lại một lần. Nó chỉ sáng cái đèn trong vòng 1 giây thôi ha. 4 giây nó chuyển qua chuyển lại đó, bây giờ nó chuyển qua. Đó. Rồi, nó chuyển lại đó không? 4 giây, ok. Rồi bây giờ mình sẽ thay đổi cái giá trị của con cảm biến nhiệt độ ha, mình tưởng tượng ha. Đây là cái con cảm biến ở ngăn đông nè. Bây giờ giả sử bây giờ nó đang là 1 kg. Bây giờ tủ lạnh mình nó cài đặt nó là xuống 0 độ C. Ví dụ mình cài đặt xuống 0 độ C là bao nhiêu đi? Ví dụ mình cài đặt ở đây. Ở 0 độ C nó sẽ là 1000 mV ha. Thì nó sẽ so sánh số này với lại số 1000 này để nó ngắt cái máy nén nha. Rồi bây giờ giả sử mình cho này số 9 đi. Đó. Bạn thấy cái máy nén nó ngắt rồi ha. Tại vì nó đạt đủ độ lạnh này nè. Nó xuống còn có 498 mV nè. Đó, nó thấp hơn giá trị 1000. Thì nó sẽ không chạy cái máy nén nữa ha. Rồi bây giờ mình muốn nó chạy lại thì giả sử bây giờ mình giảm xuống lại số 3 đi. Coi nhiêu. Rồi, 1200. Đấy. Nhưng mà tại sao nó không chạy cái tải này? Tại vì nó chưa thỏa cái điều kiện là phải trên bao nhiêu độ C. Phải chênh lệch bao nhiêu độ C đó, bây giờ phải chênh lệch 5 độ C hay nhiêu đó. Ở đây mình set một cái giá trị chênh lệch đó là 300. Thì chỗ này nó phải lớn hơn 1300 thì cái tải nó mới chạy lại ha. Bây giờ mình giảm xuống còn 2 coi, có phải nó lớn hơn 1300 không? Đó, bây giờ lên 1600 rồi. Thấy chưa? Cái tải là cái máy nén nó chạy lại rồi, thấy không? Rồi coi như là cái phần mà điều khiển cái máy nén thông qua cái cảm biến nhiệt độ ở ngăn đông nó hoạt động ok. Bây giờ tới phần ngăn mát. Đúng không? Ngăn mát bây giờ mình stop lại, tại vì cái này mình đang show ra cái giá trị của cái điện áp ở ngăn đông. Bây giờ mình stop lại ha, mình chuyển ra cho nó show cái giá trị ở ngăn làm mát. Đây, show cái giá trị này lên. Clear này đi. Start. Rồi ok. Hiện tại là ở cái ngăn làm mát nó đang là 3000 mV là tương với 3V nè. Rồi ở đây mình có cài đặt cái ngăn làm mát là bao nhiêu? Mình cài đặt cái ngăn mát là 1200. Vậy thì phải dưới 1200 thì lúc này nó sẽ không còn sáng cái đèn ở ngăn này nữa, là ngăn đông nữa, mà nó chỉ sáng cái đèn ở cái ngăn làm mát. Nó không sáng cái đèn ở ngăn làm mát nữa, mà lúc này nó chỉ sáng cái đèn ở ngăn đông thôi. Rồi bây giờ mình thay đổi nha. Đây mình tăng lên 9 coi. Rồi nó dưới 1200 rồi. Giờ bạn sẽ lưu ý nè, lúc này nó không còn chạy cái van tiết lưu, nó không cấp điện cho cái ngăn làm mát nữa, là cái ngăn đèn xanh này nè. Lúc này nó chỉ luân phiên nó cấp điện cho cái ngăn đông thôi. Đó, bạn cứ thấy cái ngăn đông nó sẽ cứ 4 giây nó sẽ sáng lên một lần. Đó, bây giờ nó không còn sáng cái đèn màu xanh lá cây nữa. Rồi bây giờ ví dụ mà cái con cảm biến nhiệt độ đây nó giảm xuống lại, rồi nó lớn hơn 1200 rồi ha, thì lúc này nó sẽ lại luân phiên, cái van tiết lưu sẽ cấp điện cho chạy luân phiên cả hai ngăn.
Đó, nó chuyển qua đó. Rồi coi như là cái phần lập trình này là mình đã ok. Nhưng mà cái giá trị điện áp ở đây hiện tại là chưa chính xác. Cái này mình chạy mô phỏng thì mình cho đại con số thôi. Thì mình sẽ cần phải gắn thực tế vô cái tủ lạnh để mình là thu thập cái mẫu ha, để mình biết là xuống 5 độ C thì cái giá trị này nó sẽ là bao nhiêu. Đó. Rồi các bạn đợi mình một chút ha. Mình sẽ cho mấy bạn coi cái mẫu. Rồi đây là cái mặt Arduino ha. Mình đang cắm cái jack cảm biến cái độ lạnh trong cái tủ. Rồi mình đang lập trình để mình coi khi mà nó xuống cỡ 5 độ C trong tủ thì cái giá trị điện áp nó trả về là bao nhiêu ha. Thì dựa vô cái điện áp đó mình sẽ lập trình để nó đóng ngắt cái relay cấp điện cho cái tải. Đây, khi mà mình cài đặt ở nhiệt độ môi trường thì cái mức điện áp đó là 2500, tương ứng như là lại là 2.5V ha. Thì càng chạy lạnh thì cái con số này nó càng giảm. Đó, hiện tại là nó giảm còn có 2150 đó. Thì giờ mình sẽ dùng cái nhiệt kế này nè. Đó. Mình sẽ bỏ vô trong cái tủ lạnh để một lát nữa nó xuống khoảng 5 độ C thì cái giá trị này nó là số bao nhiêu, rồi mình sẽ ghi nhận cái giá trị lại ha, để mình làm căn cứ để mình lấy con số đó để mình ngắt cái tải khi mà nó đạt cái đủ cái độ là mát của cái ngăn mát ha. Thường cái ngăn mát thì nó sẽ 5 tới 7 độ. Rồi mình tạm dừng cái video ở đây nha. Rồi sau khi mình đã thu thập được cái mẫu rồi thì mình thấy được là cái giá trị ở 5 độ C thì nó đâu đó là nó tương ứng với lại 1.2V ha, hoặc là 1.3V gì đó. Cái đó nó trong đó, trong khoảng đó. Mà mình muốn nó lạnh sâu xuống hơn thì mình giảm nó xuống còn 1.1V. Nói chung nó sẽ nằm trong cái ngưỡng là 1.1 cho tới 1.3. Rồi cái đó là cái phần mẫu mình thu thập được để mình cài đặt lập trình ha. Rồi tiếp theo là tới cái phần đấu nối mạch. Thì đây là cái phần điều khiển bị hư ha. Thì cái board zin ở đây mình ở trong cái tập 1 mình cũng có nói sơ là mình sẽ cắt làm đôi. Mình sẽ sử dụng một khúc phía trước thì ở đây nó sẽ có hai cái con IC, một cái con IC để hạ áp để chuyển cái nguồn 12V thành 5V, để cái nguồn 5V đó nó sẽ cấp cho cái mạch điều khiển nhiệt độ bằng điện tử, và nó sẽ cấp cho cái nguồn luôn cho cái mạch Arduino ha. Đây là cái mạch Arduino nè, nano nè, nó rất là nhỏ ha. Đó. Rồi còn cái con IC này thì nó sẽ nhiệm vụ là nó sẽ thay đổi cái cổng điện vào cái phanh tiết lưu ha. Thì nó sẽ đảo âm dương của hai cái cực điện của cái phanh tiết lưu. Đó thì mình sẽ tái sử dụng được cái này để mình kích vô hai cái chân. Trong cái tập 1 mình có nói là nó có hai cái chân đây nè. Ví dụ mình kích 5V vô cái chân trên thì là phanh tiết lưu nó sẽ đóng chạy cái ngăn đông. Kích 5V vô cái chân dưới thì phanh tiết lưu nó sẽ cấp điện nó chạy cho cái ngăn mát ha. Thì cái IO nó sẽ đưa ra cái dòng kích để nó cứ 10 phút nó sẽ luân phiên nó đảo qua lại giữa hai cái ngăn để nó mát đều. Đó, đây là mạch Arduino. Đó, hai cọng dây này là hai cọng dây kích nè, là cái phanh tiết lưu nè. Còn cái jack này là cái jack để mình cắm cái đầu dò nhiệt độ của cái tủ mát vô. Như mình nói ban đầu á, là cái mạch này nó quản lý ngăn mát thôi. Đó, đây. Rồi còn cái phần mà cảm biến nhiệt độ, điều chỉnh nhiệt độ á, là mình dùng cái mạch điện tử hồi nãy ha, thì nó ở đây. Đó, cái jack này là cái jack của cái đầu dò cảm biến ở ngăn đông cấp vô. Đó. Thì ở đây mình sử dụng lại cái miếng tre này luôn. Đó.
Nút này là để mình cài đặt cái nhiệt độ của ngăn đông nè, ví dụ âm 5 độ, âm 10 độ gì đó ha. Cộng trừ, rồi cái này cài đặt, cái này là restart ha. Còn này là cái đèn báo có cấp nguồn cho cái máy nén này không đó. Rồi sau khi mình đã lấy mẫu thì mình nạp cái code vô trong đây rồi, thì bây giờ mình sẽ tiến hành chạy thử cho mấy bạn coi nha. Rồi mình tiến hành mình đấu nối vô ha. Đây là cái cảm biến của cái ngăn mát, đây là cái cảm biến của ngăn đông, đây là điện, cái phần mạch biến tần ở dưới nó cấp lên ha, bao gồm của dây nguồn. Đây là cái đèn led ha, đèn led cửa. Đây là điều khiển cái van tiết lưu nè đó. Rồi ok, bắt đầu bây giờ mình sẽ cấp điện vô ha. Rồi sau khi độ chế, các bạn nhìn không, vừa y đó, coi như mình giấu được ở mặt dưới những cái bản đồ mình độ chế nha, cho nó đẹp, nó không lòi ra ngoài. Rồi giờ mình sẽ cấp điện đây. Đấy, cái này là cái đèn led cửa nó sáng rồi nè đó. Đó, hiện tại là nó cái nhiệt độ bên ngăn đông là nó hơi bị hầm ha. Nhiệt độ đây hiện tại đang 39 độ nè. Thì hiện tại mình đang cài đặt là tới âm 7 độ C, nó sẽ ngắt cái máy nén nha. Hiện tại cái máy nén chưa chạy, tại lý do là mình có cài đặt 1 phút. Sau khi 1 phút thì máy nén nó mới chạy ha. Lấy mấy cái nút này mình lên đây nè đó. Đó, khi nào máy nén chạy thì nó sẽ đỏ cái đèn này luôn ha. Còn hiện tại đang chớp tắt. Đó, chuẩn bị chạy rồi đó. Đó, máy nén đang chạy 42W ha. Rồi mình cài đặt thì khi mà cấp điện vô thì nó sẽ ưu tiên nó chạy cái ngăn làm mát trước nha. Rồi các bạn đợi chút nha, tầm nửa tiếng nữa mình sẽ quay lại cho các bạn coi nhiệt độ nó như thế nào ha. Thì hiện tại là bên cái ngăn đông là nó xuống 10 độ 3 nè. Mình đang cài đặt là âm 7 độ thì nó sẽ ngắt bên ngăn đông ha. Đó. Rồi tiếng lốc chạy ha. Bây giờ mình sẽ cho các bạn coi là nó bao nhiêu độ. Đây bây giờ cái này là bên ngăn mát nè. Ngăn mát nó đang báo là dương 4,3 độ C. Bên ngăn đông nó đang là dương 5,9 độ C. Rồi như vậy là hai ngăn đều được chạy lạnh ha. Nhờ mình lập trình mình điều khiển được cái van tiết lưu để nó đảo hai ngăn với nhau. Ok, như vậy là sau cái video này các bạn sẽ thấy được là tinh thần độ chế nha. Chỉ cần biết một chút xíu về lập trình thì mình có thể độ chế được theo cái ý của mình. Rồi, hy vọng các bạn sẽ thích cái video này và luôn ủng hộ kênh của mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye.